7 năm trôi qua kể từ cái ngày đầu tiên nó đặt chân lên mảnh đất Sài Gòn hoa lệ. Mọi thứ trôi qua nhanh quá, đến mức nó đã không kịp nhận ra là nó đã gắn bó và yêu thương cái mảnh đất xa hoa, xô bồ ấy từ bao giờ. Sài Gòn, một mùa mưa nữa lại về. Nó nhớ cái mùa mưa đầu tiên. Đó là một mùa mưa buồn trong tâm trạng của một con nhỏ lần đầu xa quê. Xa gia đình để lên thành phố ở đó, nó phải tự lập, nó phải tự lo lắng và chăm sóc bản thân. Nó không còn được che chở trong vòng tay của ba mẹ nữa. Và nó sợ. Nó cũng không còn nhớ rõ là đã bao nhiêu lần nó nép người vào một góc phòng, ôm mặt, khóc rưng rức vào những đêm Sài Gòn mưa bất chợt. Nó nhớ đến những tối đi soi tôm cùng mấy đứa xóm trên. Nó nhớ căn nhà gió biển ùa vào mát rượi. Nó nhớ tấm lưng nâu bóng, hơi khòm của ba. Nó thèm được ăn những món ăn má nó làm. Nó dường như chìm nghỉm, ngập thở giữa dòng chảy của thành phố, giữa dòng người hối hả tấp nập, dường như không có lấy thời gian để dừng lại mà nói với nhau một câu chào hỏi. Nó cố gồng mình để bắt kịp với nhịp sống của người ta. Nó cố bám víu lấy một điểm tựa, một lý do đủ để nó phải ở lại, phải gắn bó với nơi này một thời gian. Ngắn thôi, 4 năm đại học, tốt nghiệp xong nó sẽ lại trở về. Thời gian trôi qua, nó đã không còn là một con nhóc bỡ ngỡ ngày nào, đã thôi khóc khi Sài Gòn những chiều mưa rã rích, đã hòa nhập được với cuộc sống nơi đây. Nhưng nó thấy gắn bó với con đường đến trường, nó thấy gắn bó với những góc phố thân quen nó đã đi qua. Nó thấy nhớ cái vị bánh tráng trộn ngon ơi là ngon của cô bán ở đầu đường, hay tô hủ tiếu nóng hổi vừa rẻ vừa ngon ở bên kia đường gần khu nó trọ. Nó nhớ những đêm rong ruổi cùng mấy đứa bạn thân đi chợ Hạnh Thông Tây mua đồ, những buổi nhậu nhẹt chè chén thâu đêm tám đủ thứ chuyện trên trời dưới đất. Nó thấy gắn bó với căn phòng trọ nhỏ nhắn của mình mà ngày nào nó vẫn chê là bé tí. Nó thấy nhớ cái mùa Noel năm nào khi đi cùng mấy đứa bạn đi đón Noel. Sài Gòn mùa Noel đầu tiên trong tâm trí nó, đẹp và lung linh như nàng công chúa đầu tiên biết yêu, khiến nó biết ngay người ra mà nhìn, mà ngắm, mà xao xuyến động lòng. Và có lẽ nó đã yêu Sài Gòn từ những điều đơn giản như thế. Tim nó đã đập chung nhịp của nơi đây. Phổi của nó đã thở cùng hơi thở của thành phố này. Đôi chân nó đã quen sải bước khắp các con đường. Đôi tai nó đã quá thân thuộc với những âm thanh đặc trưng nơi thành phố này. Và nó nhớ, nó bắt đầu thấy nhớ nơi đây. Nó bắt đầu yêu thương cái nơi mà nó từng nghĩ chỉ là nơi trú tạm. Nó đã quên mất lý do nó đặt ra để phải ở lại. Nó đã quên nơi đây đối với nó từng đáng sợ đến thế nào. Có lẽ đã không còn là yêu nữa mà nó lỡ thương Sài Gòn mất rồi. Thương cái dở dở ương ương, mưa nắng thất thường. Thương những con đường, những con người Sài Gòn không quen không biết. Thương những con đường tấp nập qua lại. Thương cả cái nhịp sống xô bồ hối hả. Người ta bảo yêu thì dễ, thương mới khó. Để yêu thì không cần lý do, nhưng để thương lại là cả một chặng đường dài. Thương là khi ta thật sự cần ai đó trong đời, chứ không còn đơn giản là những cảm xúc hay rung động thoáng qua. Lỡ thương rồi nên chẳng muốn xa đâu. Tình cảm đậm sâu thì làm sao mà nỡ lòng vứt bỏ. Đã vậy rồi thôi thì đành gắn bó. Thương người mất rồi người có thương ta.